Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC với những nội dung chính sau đây. Trung Quốc tung tuyệt chiêu dùng mạng xã hội để xuyên tạc, gây hoang mang, chia rẽ người dân Đài Loan. Hòn đảo đang chống lại cuộc chiến không khói súng này như thế nào? Bên cạnh đó, ông lớn châu Á vừa tuyên bố đã phát triển thành công tên lửa liên lục địa, có thể xóa sổ mọi ngóc ngách trên lãnh thổ Mỹ mà không cần phải tiến sát vùng biển quốc tế. Loại khí tài đáng gờm này là gì? Sau thời gian đồn đoán, truyền thông Trung Quốc đã chính thức công bố nước này thử nghiệm thành công tiêm kích áp chủ bài, có khả năng tàng hình trước mọi hệ thống radar của đối thủ. Trong khi đó, Nga đang bị Mỹ NATO nắn gân khi các ông lớn đã điều tàu chiến đến thử lửa lực lượng biên phòng Nga trên Biển Đen. Một số tin tức đáng chú ý khác, Ngoại trưởng Anh công du Đông Nam Á thúc đẩy quan hệ kinh tế và an ninh. Đảng đối lập phản đối việc London đơn phương áp đặt điều khoản khẩn cấp hậu Brexit. Lãnh sự quán Mỹ dành cho Palestine không được phép tồn tại ở Jerusalem. Nga cung cấp gói viện trợ nhân đạo lớn cho Afghanistan. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo Taipei Times, ở thời điểm hiện tại, Đài Loan đang phải đối mặt với muôn trùng khó khăn mà Trung Quốc dàn ra. Trong đó có chiến thuật xuyên tạc, lan truyền thông tin sai lệch về hòn đảo. Cơ quan phòng vệ Đài Loan đã đề trình các hướng dẫn lên nhân dân lập pháp để vạch ra những nỗ lực khơi mào chiến tranh của cường quốc bên ngoài và đề xuất các biện pháp chống lại mọi âm mưu đó. Taipei Times cho biết hiện Trung Quốc đang dùng một công cụ để đánh phủ đầu Đài Loan mà không cần khơi nòng súng, đó là mạng xã hội và các nền tảng đa phương tiện khác. Phía Bắc Kinh nỗ lực truyền bá thông tin sai lệch và gây ra bất ổn ngày càng tăng trong xã hội Đài Loan. Cụ thể, ông lớn châu Á lập các tài khoản mạng xã hội ảo, cách trang nội dung và điều phối mạng lưới cộng tác viên Đài Loan để thực hiện chiến dịch xuyên tạc trên. Cơ quan phòng vệ Đài Loan cho biết đã theo dõi và nắm bắt những thông tin sai lệch đang được chia sẻ trên mạng xã hội ở Đài Loan. Từ đó đăng tải nội dung đính chính lên tài khoản mạng xã hội và trang web chính thức của mình để định hướng dư luận theo quan điểm đúng đắn. Bên cạnh đó, ông Su Yuyun, chuyên gia phân tích cấp cao của Viện Nghiên cứu Quốc phòng và An ninh Đài Loan vừa cho biết trong một bài viết của mình rằng có thể cơ quan phòng vệ Đài Loan và các quan chức Lầu Năm Góc đã thảo luận các kịch bản về một cuộc tấn công khi Trung Quốc khai hỏa thôn tính hòn đảo. Trong bài viết của mình, ông mô tả 6 kịch bản, bao gồm một cuộc xâm lược của Trung Quốc vào huyện Liên Giang, huyện Kim Môn, phong tỏa toàn bộ các khu vực này. Vì chuyên gia dự đoán ông lớn bên kia eo biển sẽ tiến hành chiến dịch tấn công toàn diện bằng tên lửa và chiến đấu cơ vào Đài Loan. Trong mỗi tình huống, mục đích của Bắc Kinh là buộc Đài Bắc tham gia các cuộc đàm phán thống nhất, điều mà Đài Loan sẽ kiên quyết từ chối và kêu gọi Hoa Kỳ, Nhật Bản và Úc hỗ trợ. Vì chuyên gia cho rằng Đài Bắc sẽ chống lại Bắc Kinh bằng tên lửa, nhưng số lượng tên lửa của hòn đảo lại có hạn. Tuy nhiên, nếu Đài Loan có thể bảo đảm nguồn tên lửa chống hạm Harpoon từ Mỹ, điều đó sẽ thay đổi tình hình. Ông dẫn lời người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính rằng Đài Loan không sánh được với Trung Quốc về tài nguyên, nhân lực hoặc công nghệ quân sự. Tuy nhiên, ông Su nhấn mạnh Đài Loan có ý chí và quyết tâm tự vệ. Vì vậy, hòn đảo phải tăng tốc đầu tư vào khả năng tác chiến phi đối xứng. Reuters đã nói rằng lực lượng dự bị của Đài Loan quá yếu và quân đội đang ra sức tăng cường sức mạnh cho nguồn quân lính này. Bên cạnh đó, quân đội phải liên tục cải thiện khả năng tác chiến phi đối xứng. Hòn đảo cũng nên phát huy thế mạnh của mình về công nghệ thông tin và đầu tư nhiều hơn vào khả năng tác chiến điện tử của mình. Đây là một lĩnh vực mà Trung Quốc đang đầu tư vào thời gian gần đây. Vì vậy, Đài Loan cần phải bắt kịp tốc độ, vị chuyên gia chia sẻ. Ông Su nói rằng ước tính khoảng 18% máy bay quân sự Trung Quốc bay gần vùng biển của Đài Loan trong năm qua là máy bay tác chiến điện tử. Điều này cho thấy Trung Quốc đang tìm cách mô phỏng các chiến thuật mà quân đội Mỹ sử dụng. Chẳng hạn như việc sử dụng phần mềm Shooter cho phép nước này theo dõi và kiểm soát các hệ thống phòng không của đối phương, ông nói. Để chống lại điều này, Đài Loan phải cải thiện việc mã hóa các thông tin liên lạc không dây của mình và phát triển các hệ thống liên lạc không đồng nhất. Ông cho biết. Hôm 7 tháng 11, tờ Thời báo Hoàn Cầu cho biết Trung Quốc vừa cho ra mắt tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân SSBN có khả năng mang tên lửa liên lục địa SLBM, được trang bị đầu đạn hạt nhân, có tầm bắn bao phủ toàn bộ lãnh thổ Mỹ và các quốc gia đồng minh phương Tây. Cơ quan truyền thông này cũng cho biết hiện tại Bắc Kinh đang mạnh tay đầu tư phát triển các SLBM tầm xa nhằm cạnh tranh với Mỹ và Nga.
Trước động thái trên của Bắc Kinh, chính quyền Tổng thống Joe Biden đã phải lập tức triệu Lầu Năm Góc gấp rút đánh giá tình hình. Trong báo cáo hàng năm về tình hình quân sự và mối đe dọa từ phía Trung Quốc, Lầu Năm Góc luôn nhấn mạnh về chương trình vũ khí tầm xa và hạt nhân của Bắc Kinh và lưu ý rằng Washington cần phải có những hành động nhằm kiềm chế Bắc Kinh phát triển những loại vũ khí này. Hiện tại, Hải quân Trung Quốc PLAN đang sở hữu 6 chiếc SSBN kiểu 094, thường được gọi là lớp tấn có khả năng mang theo 12 SLBM, JL-2, Cự Lang 2, tầm bắn 8.000 km, đủ sức oanh tạc lãnh thổ Alaska và Guam của Hoa Kỳ. Được biết, SLBM JL-2 là phiên bản nâng cấp của JL-1. Loại tên lửa hiện được trang bị trên tàu ngầm kiểu 092 so với JL-1, JL-2 dài hơn và có tải trọng lớn hơn, giúp tăng đáng kể tầm bắn và khả năng công kích mục tiêu. Tầm bắn của JL-2 dao động từ 7.400 đến 8.000 km. Như vậy, Ấn Độ, Nhật Bản, đảo Guam và Alaska của Mỹ đều nằm trong tầm bắn. Ngoài ra, JL-2 còn có khả năng tích hợp 3 đến 4 đầu đạn MIRV, hạt nhân 25 KT, 1000 KT, đủ sức phá hủy một thành phố cỡ vừa và trung ở Mỹ. Hiện tại, JL-2 chưa thể vươn tới lãnh thổ Hoa Kỳ do bị hạn chế tầm bắn. Tuy nhiên, điều đó không vấn đề gì nếu tàu ngầm Trung Quốc tiến sát đến bờ Tây của Hoa Kỳ và sau đó tấn công chớp nhoáng rồi rút đi. Như đã nói ở trên, Trung Quốc đang sở hữu 6 chiếc SSBN kiểu 094 được phát triển dựa trên nền tảng kiểu 092 hoặc SIA. Các tàu ngầm kiểu này được bắt đầu đóng từ năm 2007 và đưa vào trực chiến năm 2010. Tuy vậy, so với Mỹ và Nga, các tàu ngầm Made in China vẫn còn kém khá xa về mặt công nghệ. Ví dụ điển hình nhất là khả năng lặn sâu và độ trượt âm. Thậm chí nếu so với lớp tàu Delta 3 của Liên Xô vào năm 1976, SSBN kiểu 094 vẫn còn thua xa về mức độ yên lặng. Với điểm yếu chí mạng như vậy, hiện tại các tàu ngầm Trung Quốc chỉ có thể quanh quẩn trong vùng biển của họ mà không thể tiến quá xa bờ. Thật vậy, Hoa Kỳ và các đồng minh, đặc biệt là Nhật Bản, chỉ cần bố trí thiên la địa võng tại các chủ đảo thứ nhất và thứ hai là có thể khóa chết mọi đường tiến của chiếc SSBN này. Lúc này, hạm đội tàu ngầm có thể dễ dàng bị tiêu diệt bằng tàu ngầm, tàu mặt nước, máy bay săn ngầm, thậm chí là thủy lôi thông minh của đối phương. Tuy nhiên, mọi chuyện sẽ khác với SSBN kiểu 096 mà Bắc Kinh đang phát triển SSBN. Ngoài ra, Bắc Kinh còn đang phát triển SSBN kiểu 096, cũng như SLBM JL-3, Cự Lang 3, có khả năng tấn công mọi ngóc ngách trên lãnh thổ Mỹ mà không cần phải tiến sát vùng biển quốc tế. Nhằm khắc phục những nhược điểm cố hữu của JL-2, Bắc Kinh đã đầu tư rất nhiều vào việc nghiên cứu và phát triển thế hệ SSBN tiếp theo. Kiểu 096 có khả năng tăng cường đáng kể năng lực răn đe trên biển. Bên cạnh đó, SLBM JL-3 cũng là con cưng của Trung Quốc, dự kiến được ra mắt vào năm 2027 và trang bị cho các SSBN 096. Với tầm bắn lên đến 10.000 km và có khả năng mang theo nhiều đạn hạt nhân có sức công phá lớn, SLBM JL-3 đủ sức xóa sổ mọi nơi trên lãnh thổ Hoa Kỳ, dù là ở bờ Đông hay bờ Tây. Với tầm bắn khủng như thế, Trung Quốc có thể ung dung phóng JL-3 từ chính lãnh thổ của mình. Bên cạnh đó, Trung Quốc cũng không giấu tham vọng tăng số lượng tàu ngầm từ 66 lên 76 chiếc vào năm 2030, trong đó bao gồm việc đóng mới 6 chiếc chạy bằng năng lượng hạt nhân, theo một phân tích chưa được công bố của Văn phòng Tình báo Hải quân Hoa Kỳ ONI. Không chỉ tàu ngầm hay tên lửa liên lục địa, Trung Quốc còn sẵn sàng chơi lớn với Mỹ khi mới đây đã chính thức thử nghiệm thành công dòng máy bay chiến đấu tân tiến Made in China J-20, sẵn sàng đương đầu với Washington trên mọi mặt trận. Hôm 7 tháng 11, truyền thông Trung Quốc đã chính thức công bố nước này thử nghiệm thành công tiêm kích 2 chỗ ngồi J-20, dòng máy bay chiến đấu được cho là hiện đại nhất của Trung Quốc hiện nay, có khả năng tàng hình trước mọi hệ thống radar của đối thủ. Sau cuộc thử nghiệm này, các chuyên gia quân sự Trung Quốc sẽ tiến hành phân tích số liệu thống kê nhằm cải tiến những tính năng để biến J-20 thành dòng máy bay có khả năng cạnh tranh với F-35 của Mỹ và Su-35 của Nga, theo một nguồn tin giấu tên cho biết. Theo trang tin quân sự J Defense Weekly có trụ sở tại Anh, việc thử nghiệm J-20 diễn ra vào hôm thứ Sáu vừa qua, nhưng đến hôm nay Bắc Kinh mới chính thức công bố. Theo các bức ảnh được chụp chưa rõ thời gian, chiếc J-20 nguyên mẫu nói trên được phủ một lớp sơn màu vàng bên ngoài thân, cất cánh từ sân bay của tập đoàn Thành Đô, nhà sản xuất J-20. Trong cuộc thử nghiệm này, J-20 đã thực hiện các thao mục cất cánh, hạ cánh, tăng giảm tốc, lượn vòng trên không và khả năng tàng hình trước radar tầm xa. Hiện tại, các khoa mục bắn ném với đạn thật chưa được thực hiện vì các kỹ sư cần phải tích hợp và cải thiện một số tính năng chiến đấu.
Vài tháng trước khi cuộc diễn tập trên diễn ra, dư luận thế giới cũng đã lan truyền tin đồn về một dòng máy bay chiến đấu tân tiến Made in China, kèm theo các hình ảnh chưa được kiểm chứng về J-20 cũng như địa điểm thử nghiệm. J-20 được cho là con cưng và là át chủ bài của Trung Quốc nhằm đối trọng với Mỹ trong tương lai. Thật vậy, Bắc Kinh đã đầu tư rất nhiều vào dòng máy bay này và hy vọng nó sẽ thay đổi cán cân quân sự trong các cuộc chiến tranh tương lai, đặc biệt là khả năng bao quát và làm chủ bầu trời. Tạp chí Aerospace Knowledge có trụ sở tại Bắc Kinh cho biết, việc trang bị 2 chỗ ngồi trên J-20 là nhằm đáp ứng yêu cầu tác chiến trong điều kiện phức tạp, bởi khi đó phi công phụ sẽ đảm nhiệm vai trò xác định tham số mục tiêu, điều khiển các chức năng vũ khí, trao đổi với sở chỉ huy. Trong khi đó, phi công chính sẽ tập trung vào việc điều khiển máy bay, né tránh các hệ thống phòng không và vũ khí đối phương. Ngoài ra, dữ liệu chiến đấu thu thập từ ghế thứ 2 trên J-20 có thể được thu thập, phân tích và huấn luyện cho các hệ thống trí tuệ nhân tạo, về lâu dài có thể thay thế cho phi công phụ. Trong khi đó, đồng minh thân thiết của Trung Quốc là Nga vừa lên tiếng ủng hộ những quan ngại của Trung Quốc về Hiệp ước An ninh ba bên AUKUS giữa Mỹ, Anh, Úc, vốn được ví như chiếc vòng kiềm tỏa, không cho Bắc Kinh có cơ hội vẫy vùng, bành trướng thế lực. Cụ thể, tại cuộc họp gần đây của Ủy ban thứ nhất Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, Phó đại diện thường trực của Nga tại Văn phòng Liên Hợp Quốc và các tổ chức quốc tế khác tại Geneva, Andrei Belousov nói rằng những lo ngại của Trung Quốc đối với AUKUS là hoàn toàn chính đáng vì hoạt động của liên minh có liên quan đến lĩnh vực hạt nhân và rõ ràng mang tầm vóc quân sự. Ông cho rằng cần có thời gian và thông tin để đưa ra kết luận và đặt câu hỏi về tác động có thể có của sáng kiến đối với an ninh khu vực và toàn cầu, cũng như chủ trương không phổ biến vũ khí hạt nhân. Đồng thời tìm hiểu xem mối quan hệ đối tác này có phù hợp với nghĩa vụ mà các thành viên AUKUS phải tuân thủ theo các thỏa thuận quốc tế khác nhau hay không. Vị quan chức nhấn mạnh, Nga đã đặt những câu hỏi này trước Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế ở Viên và mong đợi nhận được câu trả lời thỏa đáng. Nga ủng hộ những lo ngại mà người bạn Trung Quốc của chúng tôi đã bày tỏ, ông nói. Ông Belousov lưu ý rằng các nước trong Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN cũng đang xem AUKUS là một mối đe dọa đối với an ninh khu vực. Đặc biệt, phái đoàn của Indonesia và Malaysia cho rằng Hiệp ước An ninh ba bên có thể là mồi lửa cho một cuộc chạy đua vũ trang do quan hệ đối tác ba bên cho phép Mỹ, Anh giúp Úc đóng ít nhất 8 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Tổng thống Nga Vladimir Putin cáo buộc AUKUS phá hoại sự ổn định của khu vực và hy vọng hợp tác tàu ngầm hạt nhân sẽ không phát triển theo cách chưa có tiền lệ như vậy và tạo ra thêm nhiều rắc rối trong khu vực. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho rằng hợp tác tàu ngầm hạt nhân AUKUS đã tạo ra nguy cơ phổ biến vũ khí hạt nhân và vi phạm rõ ràng tinh thần của Hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân. Ông lưu ý rằng nó sẽ không chỉ có tác động sâu rộng đến hệ thống không phổ biến vũ khí hạt nhân quốc tế, mà còn mang lại những mối đe dọa thực sự đối với hòa bình và ổn định khu vực. Các quốc gia khác có thể làm theo và thậm chí vượt qua ngưỡng hạt nhân, dẫn đến sự trỗi dậy của tâm lý chiến tranh lạnh, kích động sự đối đầu giữa các khối và các trò chơi địa chính trị trong khu vực. Ông Triều đã chỉ trích quan hệ đối tác an ninh ba bên AUKUS tương tự như cơ chế của bộ tứ Kim Cương, ở chỗ cả hai đều phục vụ cho chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương do Mỹ dẫn đầu. Mỹ tuyên bố là nước đấu tranh cho sự tự do và cởi mở, nhưng trên thực tế họ đang tạo ra các bè phái và khối quân sự nhỏ trong khu vực. Những động thái như vậy đã đi ngược lại xu thế thời đại và sẽ không nhận được sự ủng hộ nào từ các nước trong khu vực và cộng đồng quốc tế, phía Trung Quốc gay gắt. Ở diễn biến khác, Nga cũng đang vướng phải vòng vây và Mỹ và các nước thuộc Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO dàn ra. Hôm 7 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Nga tướng Sergei Shoigu cho biết các tàu tên lửa dẫn đường của Mỹ và NATO đang được vận chuyển vào Biển Đen nhằm thử lửa sức mạnh biên giới phía nam của Nga. Nói chính xác hơn, đây gần như là một nỗ lực không ngừng để kiểm tra xem Nga đã xây dựng hệ thống phòng thủ của mình dọc theo bờ Biển Đen và nói chung là ở miền nam đất nước như thế nào, ông Shoigu nói. Vì Bộ trưởng nhấn mạnh, các tàu chiến này còn được trang bị vũ khí tấn công tầm xa theo lẽ tự nhiên. Moscow luôn theo dõi chúng vì các hành động khiêu khích có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Trường hợp điển hình gần đây là một tàu khu trục của Anh vi phạm đường biên giới trên biển ở Biển Đen. Tàu chiến Nga đã phải khai hỏa bắn cảnh cáo. Tất nhiên, chúng tôi phải ngăn chặn những điều tương tự xảy ra. Trước đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định nhất cử nhất động của mọi tàu chiến nào nằm ngoài khu vực tiến vào Biển Đen đều nằm trong tầm ngắm của nước này. Theo trang tin TASS, hiện 2 tàu chiến của Mỹ đang hoạt động ở Biển Đen gồm Soái Hạm
Tàu chỉ huy Mo Whitney và tàu khu trục tên lửa dẫn đường Porter, lực lượng hạm đội Biển Đen của Nga đang theo dõi chặt chẽ các tàu chiến của Mỹ trong khu vực. Hạm đội 6 của Mỹ trước đó thông báo rằng các tàu chiến đã triển khai tới Biển Đen để tham gia các hoạt động chung với các đồng minh và đối tác NATO. Ông Shoigu cho biết thêm, Mỹ và NATO sẽ không chỉ đơn thuần thực hiện các cuộc thử lửa như vậy. Theo tôi biết, họ đang lên kế hoạch tập trận với Hải quân Georgia và Ukraine, các nước láng giềng của chúng tôi. Nga cũng sẽ tổ chức các cuộc tập trận rầm rộ như vậy trong thời gian tới. Ở diễn biến khác, Vương quốc Anh đang có động thái tạo mối quan hệ giao ban thân thiết với các nước Đông Nam Á. Cụ thể, hôm ngày 7 tháng 11, Ngoại trưởng Anh Liz Truss bắt đầu chuyến công du kéo dài một tuần tới Đông Nam Á. Quốc gia đầu tiên bà đặt chân đến là Malaysia. Theo văn phòng phụ trách báo chí của nữ bộ trưởng, mục tiêu của chuyến đi là nhằm làm sâu sắc hơn các mối quan hệ kinh tế và an ninh của London với các nước trong khu vực. Giới quan sát cho rằng hậu Brexit, Anh đang muốn tăng cường quan hệ với những quốc gia và khu vực ngoài châu Âu. Được biết, bà Truss cũng sẽ thăm Thái Lan và Indonesia. Điều này cho thấy hai nước này đang ngày càng thể hiện được sức mạnh ngoại giao và kinh tế ngày càng tăng. Nữ ngoại trưởng cho biết trong một tuyên bố, tôi muốn định vị nước Anh ở vị trí nào của sự tăng trưởng toàn cầu trong tương lai, đồng thời suy xét xem đâu là những đối tác lớn của chúng tôi vào năm 2050 và hơn thế nữa. Đông Nam Á sẽ là đầu tàu của nền kinh tế toàn cầu và tôi muốn Anh là một phần trong đó. Do đó, London đang nỗ lực nâng cấp quan hệ kinh tế và an ninh với khu vực để phản ánh tầm quan trọng ngày càng tăng của những quốc gia này. Bộ Ngoại giao Anh cho biết bà Truss sẽ tìm cách xây dựng mối quan hệ chặt chẽ hơn về đầu tư cơ sở hạ tầng vào khu vực. Bà sẽ gặp các nhà lãnh đạo và ngoại trưởng ở Malaysia và Thái Lan với các chủ đề thảo luận bao gồm hợp tác quốc phòng và thương mại, cũng như thúc đẩy các hoạt động đầu tư vào công nghệ, kỹ thuật số và an ninh. Bà Truss cũng sẽ hội đàm các vấn đề chính sách đối ngoại như Myanmar và Afghanistan với người đồng cấp Indonesia, đồng thời tìm kiếm mối quan hệ chặt chẽ hơn về chống khủng bố và an ninh mạng. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hôm 7 tháng 11, theo một nguồn tin nội bộ của Đảng Lao động Đối lập Anh, Chủ tịch đảng này, ông Keir Starmer đã lên tiếng phản đối việc London dự định đơn phương kích hoạt điều khoản khẩn cấp, điều 16 trong thỏa thuận Brexit. Lý do theo ông là việc này sẽ không giải quyết được các vấn đề đối với thỏa thuận thương mại với Bắc Ireland. Tôi không nghĩ rằng việc kích hoạt điều 16 sẽ giải quyết được tranh chấp liên quan đến nghị định thư ở Bắc Ireland và Đảng Lao động sẽ không ủng hộ hay hỗ trợ chính phủ thực hiện điều đó. Ông Starmer nói với đài BBC trong một buổi trả lời phỏng vấn. Trước đó, phía London đã nhiều lần cảnh báo rằng họ có thể đơn phương kích hoạt điều 16, cho phép một trong hai bên thực hiện đơn phương hành động nếu họ cho rằng thỏa thuận của họ điều chỉnh thương mại hậu Brexit đang có tác động tiêu cực mạnh đến lợi ích kinh tế của bản thân. Anh đã rời khỏi khối vào năm ngoái, nhưng kể từ đó đã từ chối tuân thủ việc kiểm tra biên giới giữa tỉnh Bắc Ireland và Cộng hòa Ireland, hai thành viên EU. Về việc này, Liên minh châu Âu gồm 27 thành viên cho rằng London có nghĩa vụ phải tuân theo thỏa thuận ly hôn của họ nếu muốn chấm dứt trong êm thấm thỏa thuận ly hôn Brexit. Ở diễn biến khác, hôm 7 tháng 11, Thủ tướng Israel Naftali Bennett đã lên tiếng phản đối gay gắt việc Hoa Kỳ dự định xây dựng một lãnh sự quán dành cho người Palestine ở Jerusalem, khi ông khẳng định thành phố là thủ đô của Israel và nó không dành cho Palestine. Được biết, chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết họ muốn mở lại lãnh sự quán dành riêng cho người Palestine, nơi đã bị đóng cửa dưới thời người tiền nhiệm Donald Trump, thời điểm mà quan hệ giữa Mỹ và Palestine đã xuống thấp chưa từng thấy. Vì cựu tổng thống đã cho đóng cửa lãnh sự quán Mỹ dành cho Palestine ở Jerusalem, điều khiến người Palestine vô cùng phẫn nộ, nhưng lại được chính quyền Israel hết sức hoan nghênh. Hôm thứ Bảy ngày 6 tháng 11, họ đồng ý với người Mỹ về phần lớn các vấn đề đối nội và đối ngoại, nhưng tuyệt đối không nhượng bộ về vấn đề Palestine này. Ở Israel không có chỗ cho một lãnh sự quán Mỹ dành cho Palestine ở Jerusalem. Tôi xin nhắc lại, Jerusalem là thủ đô của nhà nước Israel. Khác với ông Trump, ông Biden được cho là đang tìm cách hàn gắn quan hệ với Palestine và thúc đẩy hòa bình Israel-Palestine bằng việc công khai kế hoạch mở cửa lãnh sự quán nói trên. Tuy nhiên, ngày mở cửa trở lại vẫn còn là một ẩn số. Để giải vây cho Washington trong vấn đề này, nhưng Ngoại trưởng Israel gợi ý rằng lãnh sự quán để cho Palestine có thể được đặt tại thành phố Ramallah, bờ Tây sông Jordan, thay vì Jerusalem như dự kiến. Tuy vậy, người phát ngôn của Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã bác bỏ đề nghị đó và nói rằng họ sẽ chỉ chấp nhận một lãnh sự quán Hoa Kỳ ở Jerusalem và đó là thủ đô của nhà nước Palestine.
Trong một cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Rossiya One vào ngày 7 tháng 11, đại sứ Nga tại Afghanistan Dmitry Shrinov cho biết nước này đang bố trí các chuyến bay đặc biệt đến Kabul vào tháng 11 để cung cấp gói viện trợ nhân đạo lớn cho quốc gia Nam Á và hồi hương công dân Nga. Hiện chúng tôi đang chuẩn bị các chuyến bay đặc biệt đến Afghanistan để cung cấp thực phẩm, hàng viện trợ nhân đạo với số lượng lớn. Tháng 11, chúng tôi sẽ đưa người Nga ở Afghanistan về nước. Những chuyến bay tiếp sau đó sẽ dành cho sinh viên Afghanistan muốn trở lại các trường đại học của Nga mà họ đang theo học mà không có tiền mua vé, ông Shrinov nói. Hồi 20 tháng 10, những người tham gia cuộc họp tại Moscow về Afghanistan đã kêu gọi cung cấp viện trợ kinh tế và nhân đạo khẩn cấp để hỗ trợ Kabul sớm tái thiết đất nước. Sau khi Taliban lật đổ chính phủ cũ và thành lập nội các, Kabul vẫn rơi vào khủng hoảng chất chồng do Mỹ và các nước phương Tây đóng băng nguồn ngoại tệ. Hiện chưa quốc gia nào trên thế giới công nhận chính thức chính quyền Taliban. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.